Có những thất bại bạn không bao giờ quên được. Không phải vì nó quá lớn, mà vì nó là cú ngã đầu tiên. Lần đầu tiên bạn bị từ chối. Lần đầu tiên bạn mất phương hướng. Lần đầu tiên bạn nhận ra thế giới không vận hành theo kỳ vọng của bạn. Và cũng là lần đầu tiên bạn thấy mình nhỏ bé, mệt mỏi, lạc lõng giữa chính cuộc đời mà bạn từng đầy tự tin bước vào. Thất bại đầu đời có thể đến sớm khi bạn chưa có nhiều kinh nghiệm, chưa có đủ sự bình thản để nhìn nó như một phần tất yếu của cuộc sống. Và cũng chính vì thế, nó đau hơn, sâu hơn và đôi khi khiến bạn thu mình lại, không dám thử thêm lần nữa. Nhưng nếu đủ tĩnh lặng để nhìn lại, bạn sẽ nhận ra chính những vấp ngã đầu tiên ấy lại là món quà lớn nhất. Chúng dạy bạn về lòng người, dạy bạn về chính mình, dạy bạn về giới hạn, kỳ vọng và cả cách vượt qua điều tưởng như không thể. Video hôm nay không nói về sự hoàn hảo. Nó nói về những lần bạn đã sai, đã ngã, đã mỏi mệt, nhưng vẫn đang bước tiếp. Vì không ai trưởng thành từ những ngày dễ dàng. Và có những bài học chỉ có thất bại mới dạy được. Nếu bạn đang đi qua những vết xước đầu đời, hãy ở lại. 7 bài học trong video này có thể không thay đổi được quá khứ, nhưng biết đâu sẽ giúp bạn nhẹ hơn trên đoạn đường phía trước. Không phải giỏi là đủ. Khi còn trẻ, bạn từng nghĩ rằng chỉ cần mình giỏi, nỗ lực hết sức, chăm chỉ và tài năng thành công sẽ tự nhiên đến. Và thế là bạn lao vào học, làm việc, không ngừng hoàn thiện kỹ năng, mài giũa bản thân từng ngày. Nhưng rồi đến một lúc, bạn đối diện với thất bại dù bạn biết mình đã làm rất tốt, dù bạn biết rõ mình có năng lực, có đạo đức, có đam mê. Và bạn bắt đầu hoang mang, tại sao mình làm đúng, làm giỏi, mà vẫn không thành công. Bài học đầu tiên mà thất bại đầu đời dạy bạn là thế này. Cuộc sống không chỉ thưởng cho người giỏi, nó thưởng cho người giỏi đúng lúc, đúng chỗ và đúng cách. Giỏi là điều kiện cần, nhưng không đủ. Bạn có thể rất giỏi, nhưng nếu thiếu sự khiêm tốn, bạn sẽ không học được từ người khác. Bạn có thể rất tài, nhưng nếu không linh hoạt, bạn sẽ dễ gãy trước thay đổi. Bạn có thể sẵn sàng, nhưng nếu thời điểm chưa đến, bạn cần biết chờ. Người khôn ngoan không đánh giá mình chỉ qua một thất bại. Họ lùi lại, quan sát mình sai ở đâu, mình chưa đúng chỗ nào, cần học thêm điều gì. Và rồi, họ tiếp tục với sự khiêm nhường sâu hơn, sự kiên nhẫn dày hơn và ánh mắt nhìn đời bớt ngây thơ hơn. Giỏi là chưa đủ. Biết đúng lúc để tiến mới là trí tuệ trưởng thành. Và đó là bài học không ai dạy, chỉ thất bại mới cho bạn nếm trải. Khi còn trẻ, bạn thường tin rằng chỉ cần mình đủ nhiệt huyết, đủ đam mê, đủ cố gắng, thì chuyện gì cũng có thể làm được. Và thế là bạn lao vào những công việc mới, những mối quan hệ mới, những hành trình chưa từng biết tới với trái tim sôi sục và niềm tin vào cái gọi là cháy hết mình. Nhưng rồi đến một lúc, bạn bị vấp ngã. Không phải vì bạn thiếu nỗ lực, mà vì bạn thiếu hiểu biết. Bạn làm rất nhiều, nhưng sai hướng. Bạn cố gắng rất nhiều, nhưng không có nền tảng. Bạn tốt bụng, nhưng lại dễ bị lợi dụng. Bạn giúp đỡ người khác, nhưng không phân biệt được đúng sai, và cuối cùng, bạn là người chịu tổn thương. Thất bại ở tuổi trẻ đôi khi không đến từ thiếu chăm chỉ, mà đến từ việc ta hành động trước khi thật sự hiểu. Và đó là lúc bạn học được một điều, nhiệt tình là quý, nhưng nếu không đi kèm với hiểu biết, nó rất dễ biến thành ngộ nhận, thậm chí thành gánh nặng cho chính bạn và cả người khác. Người khôn ngoan học cách đi chậm lại. Họ hỏi, tôi đã hiểu rõ điều này chưa? Trước khi bắt tay vào việc, họ không để đam mê dẫn đường một cách mù quáng, mà để kiến thức, trải nghiệm và sự tỉnh táo đi cùng với trái tim nhiệt thành. Học trước rồi làm, chuẩn bị kỹ rồi bước. Lòng tốt rất quý, nhưng lòng tốt thiếu sáng suốt, đôi khi lại làm hại chính bạn. Và đó là bài học không ai cảnh báo bạn sớm, chỉ có thất bại mới dạy thật rõ. Khi mọi chuyện không như ý, phản ứng đầu tiên của chúng ta thường là tìm lý do, đổ lỗi cho hoàn cảnh, đổ lỗi cho người khác, đổ lỗi cho cái gọi là vận đen. Có thể bạn từng nghĩ, nếu ba mẹ mình giàu hơn, mọi thứ đã khác. Nếu sếp không thiên vị, mình đã được công nhận. Nếu mình may mắn hơn, đã không thất bại. Nhưng rồi sau nhiều lần đổ vỡ, bạn sẽ nhận ra lý do có thể đúng, nhưng không thay đổi được điều gì. Và càng đổ lỗi, bạn càng trì hoãn quá trình trưởng thành của chính mình. Thất bại đầu đời dạy bạn một sự thật không dễ chấp nhận. Không ai chịu trách nhiệm cho cuộc đời bạn ngoài chính bạn. Không ai có nghĩa vụ phải cứu bạn khỏi lựa chọn sai lầm, khỏi đau đớn, khỏi hậu quả từ những quyết định vội vàng. Không ai phải sống thay bạn, và cũng không ai có thể.
Trưởng thành không bắt đầu từ việc bạn làm được bao nhiêu, mà bắt đầu từ khoảnh khắc bạn thôi đổ lỗi và bắt đầu nhận trách nhiệm. Khi bạn chịu trách nhiệm, bạn lấy lại quyền làm chủ. Bạn hiểu rằng mình không thể kiểm soát tất cả, nhưng mình có thể kiểm soát cách phản ứng, cách học, cách sửa sai và cách bước tiếp. Người khôn ngoan không than vãn, tại sao lại là tôi? Họ hỏi, tôi sẽ làm gì tiếp theo để thay đổi điều này? Và chính sự lựa chọn ấy giữa việc đổ lỗi và tự chịu trách nhiệm sẽ phân biệt người trưởng thành với người mãi không lớn nổi. Có một điều nghịch lý trong cuộc sống, càng sợ thất bại, bạn lại càng dễ vướng vào nó. Không phải vì bạn yếu, không phải vì bạn không đủ khả năng, mà vì nỗi sợ khiến bạn tự hạn chế chính mình. Khi còn trẻ, bạn thường lo, nếu mình làm sai thì sao? Nếu người ta cười mình thì sao? Nếu mình không đủ giỏi thì sao? Và vì những câu hỏi đó, bạn rút lui, bạn chờ đợi thêm, bạn bỏ qua cơ hội mà trái tim thật sự muốn theo đuổi, chỉ vì sợ sai. Nhưng bạn biết không, người từng thất bại nhiều nhất thường là người dám bước đầu tiên, và chính vì họ dám sai, họ mới học được điều mà người đứng ngoài không bao giờ có được. Nỗi sợ thất bại là một trong những kẻ giết chết ước mơ lặng lẽ nhất. Nó không đập vỡ bạn ngay, nhưng nó âm thầm khiến bạn không dám bắt đầu điều gì cả. Nó khiến bạn làm mọi thứ an toàn, vừa đủ, không sai nhưng cũng chẳng thật sự sống. Bài học là sai cũng được, ngã cũng được, miễn là bạn không dừng lại ở đó, miễn là bạn chịu học, chịu sửa và bước tiếp. Người khôn ngoan không tránh thất bại, họ học cách đi qua nó. Họ biết rằng sợ thất bại không bảo vệ bạn mà chỉ giữ bạn ở mãi một chỗ. Và nếu hôm nay bạn thấy sợ, hãy cứ làm với sự run rẩy, vì dám làm, ngay cả khi sợ, mới là dấu hiệu đầu tiên của người đang lớn lên thật sự. Thất bại đầu đời không chỉ đến từ công việc, thi cử hay dự án dang dở. Nó thường đến từ những điều gần gũi nhất. Một người bạn thân bỗng trở mặt, một người bạn tin tưởng làm bạn tổn thương, một người bạn từng nghĩ là tốt hóa ra chỉ đang lợi dụng lòng tin của bạn cho mục đích riêng. Và đó là một trong những bài học đau nhất. Không phải ai cư xử tốt với bạn, nói lời hay với bạn, cũng thật lòng với bạn. Tuổi trẻ thường ngây thơ. Ta tin rằng ai giúp mình, ai hay cười với mình, ai gọi mình là bạn đều đáng để đặt niềm tin. Nhưng thực tế lại không dịu dàng đến thế. Có người tử tế ngoài mặt, nhưng chỉ cần bạn yếu đi một chút, họ sẽ quay lưng. Có người cho bạn lời khen không phải vì quý bạn, mà vì họ cần bạn làm điều gì đó cho họ. Có người khiến bạn tin vào một tình bạn bền chặt, nhưng lại chọn rời đi khi bạn không còn giá trị. Những thất bại như vậy khiến bạn giật mình, nhưng cũng là lúc bạn học được. Đừng đánh giá ai chỉ qua lời nói. Đừng trao lòng tin chỉ vì một vài cử chỉ dễ chịu. Và quan trọng nhất, hãy học cách lắng nghe cảm giác bên trong bạn. Cảm giác đó nếu bạn đủ yên để lắng nghe sẽ nói cho bạn biết ai thật, ai giả, ai nên giữ, ai nên buông. Người khôn ngoan không vì một vài vết thương lòng mà đóng cửa tim. Họ vẫn sống tử tế nhưng họ học cách chọn lọc. Và đó là cách họ trưởng thành mà không trở nên lạnh lùng. Khi còn non trẻ, ta thường nghĩ rằng ai nói hay là người đúng, ai lên tiếng nhiều là người mạnh, ai chứng minh được mình là người đáng nể. Thế là ta cố gắng nói thật nhiều, giải thích thật nhiều, thuyết phục thật nhiều, để khẳng định giá trị bản thân. Nhưng rồi sau một vài thất bại cả trong công việc lẫn trong các mối quan hệ, bạn sẽ dần hiểu ra, đôi khi, chính lúc bạn im lặng lại là lúc bạn nhìn thấy rõ nhất. Khi bạn im lặng, bạn lùi lại khỏi vòng xoáy tranh luận, khỏi cảm xúc bốc đồng, khỏi mong muốn phải được hiểu. Bạn bắt đầu quan sát, không chỉ người khác mà cả chính mình. Bạn quan sát được ánh mắt không đồng tình ẩn sau nụ cười. Bạn nhìn thấy những mâu thuẫn trong lời nói của người đối diện. Bạn nghe được những điều không nằm trong câu chữ mà nằm ở khoảng trống giữa các câu. Bạn phát hiện ra những điều mình chưa hiểu rõ, những góc nhìn mới, và cả những lỗi mình từng làm nhưng không nhận ra. Người khôn ngoan không lên tiếng khi chưa thật sự thấu đáo. Họ chọn im lặng không phải vì họ thua, mà vì họ đang quan sát để hiểu chứ không chỉ để phản ứng. Im lặng là không vội, không cần chứng minh, là một cách lùi một bước để đi xa hơn 3 bước. Và đôi khi, chính sự im lặng đầy tỉnh thức ấy lại là bước ngoặt đầu tiên của một phiên bản trưởng thành hơn trong bạn. Có những thất bại khiến bạn đau đến nghẹt thở. Có những lần bạn mất nhiều hơn những gì mình nghĩ. Mất tiền, mất cơ hội, mất lòng tin, mất chính mình. Và bạn tự hỏi, tại sao lại là mình? Chuyện này có đáng không? Tất cả có ý nghĩa gì? Câu trả lời là, mọi thứ đều có ý nghĩa nếu bạn đủ dũng cảm để học từ nó. Thất bại,
về bản chất là một phần không thể thiếu của hành trình trưởng thành. Không ai đi đến sự khôn ngoan mà không từng ngã. Nhưng có một sự thật quan trọng, ngã không khiến bạn lớn lên, học từ cú ngã đó mới làm được điều ấy. Điều đau đớn nhất không phải là thất bại, mà là lặp lại cùng một lỗi sai. Là sống tiếp nhưng chưa từng rút ra điều gì. Là đi tiếp nhưng với cùng một vết thương chưa được chữa lành. Vậy nên, sau mỗi lần đổ vỡ, hãy dừng lại và hỏi, lần đó, điều đó dạy mình điều gì? Có thể là đừng quá tin người. Có thể là phải chuẩn bị kỹ hơn. Có thể là phải yêu mình trước khi yêu ai khác. Có thể là không ai cứu được mình ngoài chính mình. Người khôn ngoan không phủ nhận quá khứ. Họ nhìn thẳng vào nó, học bài học cần học rồi bước tiếp, sâu sắc hơn, bản lĩnh hơn và nhẹ lòng hơn. Vì không có thất bại nào là vô nghĩa, nếu bạn chịu lặng lại và lắng nghe điều mà cuộc sống đang thì thầm chỉ cho bạn. Thất bại đầu đời thường không đến nhẹ nhàng. Nó đến như một cú sốc khiến bạn nghi ngờ bản thân, mất niềm tin và đôi khi là mất phương hướng. Nhưng cũng chính những lần vấp ngã ấy đã âm thầm tạo nên nền móng đầu tiên cho sự trưởng thành bên trong bạn. Mỗi thất bại, nếu bạn đủ bình tĩnh để nhìn lại, đều mang theo một lời nhắn, một bài học, một lời cảnh tỉnh, một sự khai sáng. Bạn không cần tránh thất bại để trở nên mạnh mẽ. Bạn chỉ cần học cách đứng dậy từ đó sâu hơn, chắc hơn và tỉnh táo hơn. Nếu hôm nay bạn đang mang trong mình những thất bại chưa gọi tên được, hãy thở chậm lại. Đừng ép mình quên đi. Cũng đừng cố xem nó chẳng có gì. Hãy nhìn thẳng và hỏi, điều này đang dạy mình điều gì? Chỉ một câu hỏi đó thôi, cũng đủ để bạn bắt đầu hành trình chữa lành và lớn lên thật sự. Nếu video này khiến bạn gật đầu ở đâu đó trong lòng mình, hãy để lại bình luận. Tôi biết ơn những thất bại đầu đời. Và đừng quên đăng ký kênh Người Khôn Ngoan, để mỗi tuần bạn có thêm một khoảng dừng để lắng nghe chính mình, học từ những điều từng đau và sống một cuộc đời sâu sắc hơn từ bên trong. Hẹn gặp lại bạn trong những bài học tiếp theo.